Người Việt từ nước ngoài hồi hương tránh dịch Covid gây náo loạn ở sân bay, to tiếng với lực lượng chức năng, kêu ngột ngạt, chế độ ăn miễn phí không hợp khẩu vị, không muốn cách ly tập trung. Đó là những lời lẽ gây bức xúc của một vài người Việt Nam nhập cảnh tại sân bay Nội Bài. Một video đang lan truyền trên mạng xã hội ghi lại hình ảnh và thông tin nhóm khách người Việt Nam về Hà Nội chuyển chuyến bay từ Qatar và hạ cánh xuống cảng hàng không quốc tế Nội Bài sáng ngày 15 tháng 3. Và sự việc to tiếng ở sân bay được cho là đã xảy ra vào buổi chiều cùng ngày. Giam chung thì chỉ có chết. Theo thông tin từ video này thì nhóm hành khách bao gồm cả người lớn và trẻ em trở về Việt Nam trong bối cảnh dịch Covid-19 đang có diễn biến rất phức tạp và đặc biệt là ở châu Âu. Và do phải chờ đợi nhiều chuyến bay tiếp tục hạ cánh thì lượng khách di chuyển vào nhà ga càng lúc càng đông, nên nhóm khách này tỏ ra bức xúc. Và trong đó có một người phụ nữ mặc váy và áo khoác đen đứng ra to tiếng với lực lượng chức năng và cho rằng cả chuyến bay không ai làm sao, không ai nhiễm Covid-19 thì chỉ cần tự cách ly ở nhà hoặc là địa phương và không cần phải giam chung họ ở sân bay và không cần cách ly tập trung. Một cán bộ công an cửa khẩu Nội Bài đã giải đáp người từ vùng dịch nhập cảnh vào Việt Nam phải được phân loại và được cách ly theo quy định. Cách ly tập trung hay là cách ly ở nhà là do cơ quan y tế phân loại. Xe của Ban Chỉ huy Quân sự của Bộ Tư lệnh Thủ đô đã chở các đoàn khách đi tới nơi cách ly và đang quay trở lại đón các đoàn tiếp theo. Khoảng 15 giờ 30 thì xe sẽ tới sân bay. Với xe đón mong các anh chị thông cảm bởi vì phải đảm bảo rất nhiều yếu tố và họ sẽ phải khử trùng xe trước khi đón các anh chị lên. Và không chấp nhận những thông tin từ lực lượng chức năng. Người phụ nữ áo đen phàn nàn: chuyến bay của bọn em hạ cánh từ 7 giờ kém thì phải cho đi để đến chuyến khác. Bây giờ cứ ùn ùn thế này thì chỉ phải đưa nhau đến chỗ chết. Các anh dồn hết vào một chỗ thế này thì sống sao được. Anh nam công an cửa khẩu tiếp tục giải thích việc đón khách đi không do lực lượng kiểm soát xuất nhập cảnh. Xe của đơn vị có trách nhiệm thì đang được đưa tới để đón đoàn khách đưa đi cách ly tập trung và đề nghị nhóm khách nói nhỏ và giữ trật tự nơi công cộng. Tuy nhiên, nữ hành khách trong đoàn vẫn tỏ ra vô cùng bức xúc. Các anh phải thông cảm rằng chờ từ 7 giờ sáng tới bây giờ thì rất mệt mỏi. Anh làm theo ca, hết ca là anh nghỉ và những người khác làm. Nhưng từ sáng tới giờ thì sống kiểu gì? 7 giờ sáng chuyến bay hạ cánh, đến 8 giờ lại có chuyến xuống, 9 giờ thì có chuyến xuống, 10 giờ có chuyến xuống. Các anh xem như thế thì chết cả một lũ không? Các cháu nhỏ không có ăn, không có uống. Dĩ nhiên đồ ăn các anh đưa không hợp khẩu vị nên chúng nó không ăn được. Người lớn mệt mỏi, ngột ngạt, quần áo thì không được thay. Đặc biệt nữ hành khách lớn tiếng không muốn đi cách ly tập trung do lo ngại dịch bệnh có thể lây nhiễm từ người bệnh sang người khỏe và đặt câu hỏi ai sẽ chịu trách nhiệm. Giam chung thì chỉ có chết, không sống nổi. Mọi người không có ý kiến gì thì sẽ bị giam chung hết và đều bị dịch giống như nhau, nữ hành khách này nói. Và qua trao đổi với phóng viên thì đại diện nhà chức trách sân bay Nội Bài cho rằng có sự việc trên đã xảy ra ở sân bay. Nguyên nhân là do nhóm khách bức xúc do phải chờ đợi quá lâu khi làm thủ tục nhập cảnh và thực hiện cách ly y tế. Tuy nhiên thì theo vị này thì việc chờ đợi trong thời điểm hiện tại là điều không thể tránh khỏi vì lượng khách từ châu Âu, khu vực ASEAN đang về Việt Nam rất là đông. Các thủ tục trong giai đoạn này còn rất nhiều và phức tạp hơn rất nhiều so với thường lệ nhằm ngăn chặn dịch bệnh Covid-19. Chúng tôi thấy đáng tiếc khi xảy ra những sự việc ở trên và trong bối cảnh hiện nay thì thủ tục nhiều hơn, thời gian chờ đợi sẽ lâu hơn, nhưng tất cả vì công tác phòng chống dịch. Trước kia thì các đoàn khách là người lao động Việt Nam từ vùng dịch Hàn Quốc về nước thì họ hợp tác rất là vui vẻ và tuân thủ rất nghiêm quy định này. Đại diện nhà chức trách ở sân bay Nội Bài cho biết về quy trình đối với khách nhập cảnh thì lãnh đạo cảng hàng không quốc tế Nội Bài thông tin rằng hành khách đi trên các chuyến bay quốc tế đến Nội Bài giai đoạn này quy trình thủ tục ngoài các bước như là thông lệ sẽ có thêm những khâu như là khai báo y tế đối với 100% khách nhập cảnh, lấy mẫu xét nghiệm và cách ly tập trung đối với các khách đến từ vùng dịch. Và trong thời gian chờ hoàn thành các thủ tục nói trên, mặc dù Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, Công an cửa khẩu và các lực lượng liên quan đã tăng cường nhân sự để có thể triển khai trong thời gian nhanh nhất có thể, song không thể tránh khỏi những thời điểm đông khách do khung giờ tập trung rất nhiều chuyến bay một lúc, lãnh đạo cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết. Và để hỗ trợ hành khách trong các khung giờ buổi trưa, chiều tối hoặc là khi phải chờ đợi quá lâu thì cảng Nội Bài đã bố trí phục vụ các suất ăn, uống miễn phí cho các hành khách có nhu cầu. Tất cả hành khách cần nắm bắt và tuân thủ các quy định bắt buộc để đảm bảo an toàn cho bản thân, gia đình
và đồng hành với chính phủ, với nhân dân Việt Nam trên công tác phòng chống dịch Covid-19, tránh có thái độ không đúng mực, bức xúc hay là bất hợp tác với các lực lượng chức năng. Ngoài ra thì hành khách có thể theo dõi các thông tin trên các màn hình thông báo tại các vị trí nhà ga để có thể nắm bắt thời gian hoàn thiện thủ tục. Lãnh đạo Cảng Nội Bài nhấn mạnh với phóng viên. Rồi, đó là một chút thông tin về cái trường hợp này. Bây giờ chúng ta cùng xem clip nhóm du khách từ châu Âu về Việt Nam họ có những thái độ gì khi mà có thể nói rằng hiện nay thì ở các sân bay của Việt Nam cũng đang quá tải, vì chúng ta có rất nhiều các cái thủ tục nhằm để gọi là phòng chống dịch. Và hãy xem phản ứng của nhóm du khách này như thế nào nhé. Theo các cái xe của bên ban chỉ huy quân sự của Bộ Tư lệnh thủ đô ấy, họ đưa đi về cái nơi tập trung rồi, và hiện giờ là các xe đang quay lại để đón các cái đoàn tiếp theo. Theo các anh thông báo ấy, mà đã liên hệ trực tiếp bên đấy thì khoảng 3:30 là xe nó sẽ lên đến đây. Cái việc này xin các anh chị thông cảm, bởi vì cái xe đón ấy nó phải đảm bảo cả cái yếu tố mà người ta phải khử trùng hoặc là ấy nữa trong quá trình mà trước khi nó lên đó anh chị. Hợp lý á. Các người anh đã biết là có những ngày có các chuyến về. Bây giờ anh bảo hàng như này. Nhưng bây giờ em chỉ có ý kiến như này này, em có ý kiến như này nha, em có ý kiến như này. Ví dụ chuyến qua ta bọn em từ 7 giờ sáng đúng không anh? Thì bọn anh cho bọn qua ta nó đi để cho người khác đến. Chứ bây giờ cứ hùn nhau đến là đưa nhau chết đúng không anh? Hoặc là nếu các anh chưa đưa được cái anh cách bọn em xuống cái hố dưới cái kìa, ngồi ở xó đấy để cách những cái người đến sau đi. Nhưng đây các anh dồn hết vào đây. Anh bảo chúng em sống được sao được? Nó thế bây giờ anh bảo anh chỉ biết là cái nhập thôi, còn cái đứa mà đến thì anh chết hả anh? Bọn em không nhập ngay ơi. Vừa xong nhá, vừa xong anh bảo em là như này này. Y tế đã kiểm tra rồi, người bị nặng thì đưa đi rồi đúng không anh? Thế còn cái người vừa xong anh nói như thế thì bây giờ tất cả đây là người không bị và người bị nhẹ, anh trong em đi về cách ly đúng rồi. Đưa về đường xã cách ly ở nhà, đường xã không về nhà. Anh nói em rất là hiểu, nhưng anh phải thông cảm với bọn em này, từ 7 giờ sáng đến bây giờ rất là mệt mỏi. Anh làm theo ca rồi anh nghỉ đến người khác làm. Anh xem bọn em từ 7 giờ sáng đến bây giờ anh xem sống kiểu gì. Mà cái nguy hiểm nhất này em muốn nói cho anh này, bọn em 7 giờ xuống thì lại có một chuyến 8 giờ nó xuống, lại có chuyến 9 giờ nó xuống, lại có chuyến 10 giờ nó xuống, anh xem có chết không? Anh xem có chết cả một lũ luôn. Bây giờ em chỉ có ý kiến thế này, bây giờ anh làm sao, anh làm ơn làm phước ấy, anh giải quyết làm sao Bộ Y tế, ai có trường hợp nặng thì cho đi trước đây, ai có trường hợp nhẹ thì cho người ta về từ. Em yêu cầu em phải những ý em muốn nói để cho tất cả mọi người đều được việc. Chứ bây giờ anh xem cháu nhỏ nhá, ăn có ăn uống có uống, dĩ nhiên anh có đưa nhưng mà chúng nó không ăn khẩu vị, chúng nó vật vã chúng nó ốm chỉ vì ngột ngạt thôi, bọn em cũng ngột ngạt. Anh xem cả một chuyến bay nhá, quần áo không được thay, cứ mặc như thế này thôi. Là cái xe các xe lên đón ấy, đưa những khách từ các chuyến trước đi rồi. Anh ơi, còn hành lý của bên bây giờ em xin ý kiến. Anh ơi, anh lý không trẻ. Không quan trọng. Bây giờ anh xem ấy, anh giải quyết này, ai là trường hợp nặng anh cho đi, còn ai trường hợp nhẹ anh cho bọn em tự cách đi. Thì anh bảo Tết này, Bộ Y tế bảo là 2 tiếng có, chiều có, đầu giờ chiều có cũng không có, đến bây giờ 3 giờ chiều rồi nào. Khó vậy. Em nói đều là cái lời của anh nói thế nào thì bọn em chấp hành nghiêm chỉnh như vậy, và bọn em chờ đợi đến như vậy, chứ không phải bọn em tự nghĩ ra. Và cái bộ luật là 12 giờ ngày 15 tháng 3 mới không cho nhập cảnh. Tôi là cái chị này nhá. Hiện giờ các phận ở đây bao gồm kiểm dịch y tế, công an thành phố Nội Bài, cục xuất cảnh và hải quan cũng như là an ninh hàng không, tất cả đã cùng làm một lúc để làm sao nhanh nhất để anh ơi, cho mình. Từ sáng đến giờ bọn em 7 giờ sáng còn chưa nhanh, đứa nào ra khỏi chỗ này, cả một nhóm quan gia đến nói là đứa nào hơi láo. Xe tiếp theo như chị hỏi là 3:30 theo anh kiểm dịch thông báo lại. Bắt đầu. Thì khoảng bao nhiêu người có nhiều đó. Anh hiểu sao anh nào hay là chỉ mấy nhẹ thôi, nặng người không phân loại. Thế bây giờ em hỏi anh nhé, không phân loại như vậy là cứ người nặng với người nhẹ cho hết vào nhau thế là chết hết rồi. Em nói nghe vậy, xét nghiệm thì không trả lời luôn. Nhưng mà chuyến xe cứ làm như thánh vậy. Hàng có trả trước ạ. Các hàng không sẽ liên hệ. Nói chung là anh công an này khổ thật sự luôn đấy. Giải thích với như thế. Sớm nhất lúc bọn em về đến giờ đây là cái tuyến cuối cùng là 11 giờ. Và bây giờ là 3 giờ chiều. Đã 4 tiếng đồng hồ không có một chuyến nào đi lên.
Mà trong khi 2 chuyến trước khi bọn em về, chuyến trước người ta đã đi xa rồi. Là người ta đi hết rồi, không có ai là theo kiểu là đi nhanh đi chạy đi hết rồi chưa đi sạch. Rồi thế các ông bà muốn gì? Các ông bà muốn gì? Mà bây giờ cho đi nhá. Không biết là người bị hay là người không bị. Xin chị thông cảm. Anh nói hiện giờ anh chị phải hiểu đấy, chị phải hiểu cái này. Gọi người nặng người nhẹ đi, nhưng mà người ta gọi hết luôn một lượt tất. Anh ơi, người nặng hay là người nhẹ bây giờ giam chung với nhau bây giờ có phải bọn em chết không anh? Anh không để em Chết thì đừng về nữa. người nhà giam chung một phòng. Không, em muốn nói với anh là bây giờ người nặng và người nhẹ bây giờ không phân biệt được. Lần lắm thì em cảm thấy làm khổ chúng em không? Anh ơi chết. Khổ thật sự luôn. Em một góc ngồi chỗ nào đi. Chứ bây giờ nhốt tập thể và thì bọn em chết đầu tiên. Em nói thật. Chị phải hiểu là Anh phải hiểu rằng chuyến bay, anh ơi, không phải cái chuyến bay mà có 4 người, 5 người bị thì là ok cả chuyến. Nhưng một chuyến bay của bọn em chưa có một hiện tượng nào thì tại sao bắt em lẫn vào với nhau? Thế cái người vừa khi xuống sân bay bị nhiễm của cái người chuyến sau xuống lây nhau, thế có phải lây nhau chết không? Ôi trời ơi! Thế bây giờ không quyết định để cho bọn em về thì bọn em ở đây vẫn chết à? Bây giờ là mình đang chờ xe để lên đó mình về. Anh ơi. Ôi trời ơi, nhưng mà y tế nói là họ không liên quan. Bây giờ bọn em nói không liên quan vấn đề gì cả. Anh xin lỗi. Anh nhầm với các bộ phận bác sĩ á. Bác sĩ họ lên đây để họ làm lấy anh ơi, bây giờ em chỉ nói một cái nhỏ này. Bây giờ cái người anh không phân biệt được các bộ phận ở đây đâu. Anh là đi vào người thế thì anh ơi, đang làm chậm cái việc làm của các bộ phận ở đây thì anh mời một người có trách nhiệm lên trả lời cho mọi người trong mọi người. Anh mời người có trách nhiệm lên để trả lời cho mọi người yên tâm anh. Tất cả mọi người đây mình đang hỏi câu hỏi nào? Khổ thật sự luôn. Em muốn hỏi anh này. Không, em không biết cả tất cả mọi người. Em muốn nói với anh cái này là ngắn gọn nhất thôi, từ sáng giờ em chờ đến giờ phút này không tính nữa. Mà em muốn nói này, trong cái số 100 người qua ta của bọn em 99 người không bị thì một người bị, thế chẳng may anh giam vào cùng buồng với một người 99 người đấy thì phải chịu thôi. Ai chịu trách nhiệm? Anh trả lời câu đấy cho em. Thì phải chịu thôi. Vâng, mời có người có trách nhiệm. Anh Nam ở đây đã trả lời rồi. Anh ơi, anh bảo là anh không phải quyết, anh không biết. Đầu tiên bọn em xuống sân bay từ 7 giờ sáng, anh bảo em là chờ nhanh nhất là 2 tiếng, mà chậm nhất là đầu giờ chiều. Như này tôi đề nghị anh này, xin anh làm phúc là cho các cháu chúng tôi cốc sữa để cho nó uống để không sống nổi anh ạ. Để cho nó cầm cự anh ạ. Không thể sống nổi. Vì mình là con người. Ép lực như này làm sao sống nổi anh? Bây giờ nhá, mọi người mà không có ý kiến như vậy nhá, người ta sẽ giam chung lẫn lộn vào thì tất cả mọi người đều dịch giống như vậy hết. Lãnh tụ. Rồi các bạn cũng vừa xem xong đoạn video clip này rồi. Chúng ta có thể thấy rằng cái việc mà để có thể giải thích được cho đoàn du khách từ nước ngoài về họ hiểu. Thật sự thì đúng là trong tình trạng hiện nay thì tất cả các cảng hàng không ở Việt Nam thì đều đang rất là quá tải. Thứ nhất là cái lượng khách về quá là đông, và thứ hai nữa là các cái quy trình thủ tục tại sân bay bây giờ nó sẽ nhiều lên. Thứ nhất là người ta sẽ phải làm các công tác khai báo y tế này, kiểm tra về thân nhiệt các thứ rất là nhiều, và thêm nữa là cái lượng du khách mà đổ về rất là nhiều, tại vì người ta sợ dịch, người ta có thể về Việt Nam để gọi là an toàn hơn, rất là đông. Và cái việc mà chờ đợi từ 7 giờ sáng đến thời gian bao nhiêu đấy thì có lẽ là ở cái thời điểm hiện nay là bắt buộc các bạn phải chờ. Bây giờ chỉ cần một người trong đoàn khách này lọt ra ngoài thì các bạn biết là hậu quả đối với cộng đồng nó khủng khiếp như thế nào. Chúng ta đã có đến 68 ca lây nhiễm virus Covid-19 rồi, và chỉ cần một người lọt ra ngoài và chúng ta sẽ phá hỏng hết tất cả các công tác mà kiểm dịch, dập dịch như hiện nay. Nên mong mọi người, tất cả những người bạn nào hoặc là đang chuẩn bị về nước, hoặc chúng ta đi từ nước ngoài về nước, thì hãy thông cảm cho sân bay nữa. Các cái bộ phận ở sân bay Nội Bài họ cũng đang rất là phải gồng mình lên để có thể làm việc ở cái thời điểm dịch như này. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo.